Chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay cuộc sống thật mình có đem xuống 3 cây lan dendro với 3 cái chế độ chăm sóc khác nhau. Thì mấy bạn nhìn sơ lược qua thì mấy bạn cũng thấy rồi ha. Cái cây bên đây của mình á thì cực kỳ xanh tốt. Để mình lấy gần lại cho mấy bạn xem. Thì cây bên đây rất là xanh tốt. Thì mình cũng có làm nhiều những cái video rồi. Thì các bạn thấy những chồi non của nó đây. Đây, chồi non rất là nhiều và rất là mập. Và đặc biệt ở trên vẫn đang có ngồng hoa. Và cái cây chính giữa này, cái cây đang có bông đó mấy bạn. Đấy, cái cây đang có bông này ha. Thì nó không có xanh tốt bằng cái cây, không có xanh tốt bằng cây này. Nhưng nó vẫn đang có hoa. Và một cây bé bên đây của mình. Để mấy bạn mình lấy cho các bạn xem. Nó rất là xấu xí và còi cọc. Nhưng mà nó vẫn đang có ngồng hoa. Đây, hai nhánh thì có 2 cái ngồng hoa. Đấy bạn. Thì 3 cây này của mình á thì mình áp dụng 3 cái phương pháp chăm sóc khác nhau. Thì 3 cái lan này của mình thì mấy bạn thấy cây nào cũng đang có ngồng hoa hết, đúng không? Thì mình đã áp dụng cái phương pháp nào để cho 3 cái cây, một cây rất tốt, một cây tốt vừa và một cây rất là còi cọc. Nhưng mà cả 3 cây đều có hoa hết. Thì hôm nay cuộc sống thực mình sẽ chia sẻ cho mấy bạn để ai yêu đam mê những dòng lan, đặc biệt là dòng lan dendro, có thêm chút xíu cái kinh nghiệm để mình quay cận cảnh lại, mình vừa quay mình vừa chia sẻ cho các bạn ha. Đây, để mình lấy cho các bạn xem cái cây tốt trước. Thì cái này là cái ngồng hoa mình làm bị gãy nha các bạn, chứ không phải là nó ấy ha. Hiện tại nó đang rất là xanh tốt. Thì mấy bạn thấy nè, mình bỏ ở dưới đây khá là nhiều phân. Chồi non của nó đang cũng rất là tốt, cực kỳ tốt và mập ha. Khá là nhiều phân. Ở đây là phân trùng quế, ở đây là phân chì của Nhật, để giúp cho cây lan của chúng ta luôn là xanh tốt. Và cái cây chính giữa này để mình lấy cận cảnh lại cho các bạn xem luôn. Thì mình không có bỏ nhiều phân quá, mình chỉ bỏ một ít phân trùng quế, mình chỉ bỏ một ít phân chì đang chậm của Nhật thôi. Đây mấy bạn nhìn các bạn thấy ha, nó cũng có chồi non nhưng mà cũng không có nhiều và không có mập bằng cái cây kia, nhưng mà nó cũng đã ra hoa rồi. Và cây bên đây, cây này đấy bạn, mình không hề bỏ một tí phân nào hết. Mấy bạn nhìn là thấy nè, đấy, mình không có bỏ một chút xíu phân nào hết ha. Cái cây của mình nó đang rất là còi cọc, nhưng mà nó vẫn đang có những cái ngồng hoa, một vòi hoa, và bên đây một vòi hoa. Thì mình đã áp dụng cái phương pháp nào để cho 3 cái cây này với 3 cái cách chăm sóc khác nhau, nhưng mà cây nào cũng có hoa hết. Thì hôm nay cuộc sống thực mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Mấy bạn biết là những cây lan bản chất, những cây lan là những cây lan rừng, nó sống trong cái môi trường tự nhiên. Thì cái môi trường tự nhiên thì khoảng vài ngày, có khi cả tuần nó mới có mưa một lần, đúng không các bạn? Và mình đã áp dụng cái phương pháp đó là giảm lượng nước tưới và tăng cái lượng nắng. Ở đây là mình đang nói với dòng dendro nắng nha các bạn. Thì giảm lượng nước tưới như thế nào và tăng cái thời gian nắng, cái lượng nắng như thế nào để cho 3 cái cây này của mình đều ra hoa hết. Đó là một điều rất là quan trọng và đơn giản mà hôm nay mình muốn chia sẻ cho mấy bạn. Thì cũng như mấy bạn trồng lan thì bình thường á, mà mấy bạn có che một cái lớp lưới lan, đúng không? Thì mấy bạn sẽ đưa ra những cái lan này, đưa ra ngoài cái rìa của cái lưới để tăng cái thời gian nắng lên. Cái thời gian nắng trung bình của 3 cái cây này của mình á, 3 cây này của mình á, là một ngày nắng trực tiếp là khoảng 3 tiếng. Và sau 3 tiếng thì cái ánh nắng, cái mặt trời nó xoay á, thì nó sẽ hết nắng và nó chỉ hưởng ánh sáng thôi. Nắng trực tiếp mình đưa ra ngoài cái rìa của cái lưới lan để cho nó hưởng nắng trực tiếp.
tăng lượng nắng ha, tăng lượng nắng bằng một cách đó rất đơn giản. Còn một yếu tố cực kỳ quan trọng nữa, đó là cái lượng nước tưới. Khi mà mấy bạn muốn cho những cây lan của mình nó tươi tốt thì bạn sẽ tưới mỗi ngày một lần. Còn của mình 3 cây này mình áp dụng tưới một ngày cách một ngày, tức là một ngày tưới và một ngày nghỉ. Tưới vào buổi sáng từ khoảng 8 giờ đến 9 giờ và qua ngày hôm sau mình không tưới nữa, để cho nó giảm lượng nước tưới xuống. Và nó sẽ, bản chất tự nhiên của nó là nó sẽ nở hoa đâm chồi. Khi cái cây của chúng ta nở hoa, chứ lộn, không có đâm chồi, khi cái cây của chúng ta bị thiếu nắng, bị đủ nắng và giảm lượng nước tưới xuống, là bản chất những cái cây á, nó sẽ nở hoa để nó duy trì nòi giống. Áp dụng một cái phương pháp rất tuyệt vời theo thiên nhiên thôi mấy bạn. Thì sẵn tiện đây mình cũng chia sẻ cho các bạn luôn, nếu mà chúng ta cùng áp dụng hai cái cách đó là giảm lượng nước tưới và tăng cái lượng nắng lên để cho 3 cây lan của mình ra hoa, thì sẵn tiện thì mấy bạn cũng thấy 3 cây lan với 3 cái chế độ phân bón khác nhau thì nó đã cho ra một cái kết quả là một cây cực kỳ xanh tốt, là cây đây ha. Cây đây của mình cực kỳ xanh tốt và vẫn đang có hoa. Và cây chính giữa này thì nó không tốt bằng cây đây, nhưng mà nó vẫn được khi chúng ta bón phân vừa phải. Và cây đây bón phân nhiều phân, nhưng mà mình bón đây mình nói với bạn là bón phân tăng chậm, chứ không phải là xịt những cái loại phân hóa học nha các bạn. Xịt phân hóa học thì mấy bạn cũng phải lưu ý là xịt giãn cách ra 5 ngày 7 ngày mấy bạn mới tưới một lần, và tưới thật là loãng, chứ đừng nên tưới lần quá nhiều, sẽ làm cho cái rễ lan của chúng ta bị thối ha. Và kem đây thì mình không có tưới, thì dựa vào ba cái yếu tố này, 3 cái lan này của mình á, thì các bạn muốn cho cây lan của mình xanh tốt và nhảy thật là nhiều con trong khi nó vẫn đang có hoa, thì bạn hãy bón những cái phân, ví dụ như mình đang bón là bón phân trùng quế nè, phân chè đang chậm của Nhật, hai loại phân đó, thì cây của mình đã trở nên rất là xanh tốt và nở thật cây con rất là mập luôn, như lúc nãy mình có để cận cảnh lại cho các bạn xem rồi ha. Còn kem đây thì mình bón một ít phân chì Nhật thôi, không bón thêm loại phân nào nữa hết. Và những ngày khác mình chỉ tưới nước ngày cách ngày. Và kem đây cây xấu xí nhưng mà nó vẫn có hoa ha, thì nó đã ra được 2 vườn hoa rất là đẹp. Thì Cò Số Mật mình cũng xin chia sẻ tí xíu cái gọi là cái kinh nghiệm, cái cách mà áp dụng của mình để cho những cây lan này nó ra hoa. Rồi thì qua cái video này đúc kết lên một cái vấn đề là nếu mấy bạn muốn cây lan mình nó xanh thật là xanh tốt và nhiều hoa, thì mấy bạn bón nhiều phân tăng chậm, phân trùng quế hay phân gì đó, phân hữu cơ đó nha các bạn, và để ra ngoài nhiều nắng, nơi có nhiều nắng và giảm lượng nước tưới xuống, thì cái cây lan của chúng ta nó sẽ nở hoa như mấy bạn đã thấy 3 cây lan của mình. Một yếu tố rất là tuyệt vời. Thì thôi Cò Số Mật mình cũng xin kết thúc video tại đây. Nếu bạn thấy hay và hợp lý á, thì hãy cho mình xin một like. Còn nếu mà mấy bạn thấy có cái yếu tố nào mà không hợp lý thì bạn hãy comment bên dưới video để chia sẻ cho kinh nghiệm cho mình cũng như những anh em yêu lan khác. Rồi mình xin chào tạm biệt các bạn ha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Chào tạm biệt các bạn.